Ở thời điểm mà linh kiện đang tăng giá thì đây sẽ là cách để cứu cánh tạm thời cho anh em BVC. Hiện tại thì Xuê đang có những chiếc RAM cũ từ 8 cho đến 16GB và đều là DDR4. Nhưng anh em có thể thấy thì giá RAM hiện tại với những thanh 8GB bây giờ đã từ 800 cho đến gần triệu rồi. Một cái giá mà ngang thanh 16GB từ 4 cho đến 5 tháng trước. Vậy nên việc mua RAM cũ sẽ là cách để tối ưu nhất, vì mức giá của các thanh RAM này sẽ chỉ rơi khoảng từ 400 cho đến 450 một thanh 8GB thôi. Vị trí hai thanh tổng là 16GB sẽ khoảng chưa đến 1 triệu. Thế nên anh em nếu có BVC thì có thể ghé qua Xuê để xúc cho mình một bộ nhá, vì số lượng chỉ có hạn mà thôi.